Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu bạn đang tìm một món chay thanh đạm nhưng lại ngon và hấp dẫn không thua gì món mặn, lại đầy đủ dưỡng chất thì hãy cùng vào bếp làm ngay với mình món miến trộn chay này nha. Bảo đảm món này rất đơn giản, nhanh gọn lại cực kỳ ngon miệng. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu sau. Nhà có sẵn gì thì các bạn dùng nấy cũng được ha. Hành lá, 150g cà rốt, 50g nấm đùi gà, có thể thay thế bằng nấm hương hoặc là nấm trắng đều được, 20g nấm mèo ngâm nở, 2 miếng đậu hũ, 3 tép tỏi, các bạn có thể thay bằng tỏi tây hoặc là hành bơ rô ha, 100g hành tây, 100g rau chân vịt, có thể thay thế bằng cải ngọt cũng được, 100g miến Hàn Quốc, có thể thay thế bằng miến Thái. Cuối cùng là 20g mè rang. Rau chân vịt còn gọi là cải bó xôi đó các bạn. Mình cắt khúc dài khoảng từ 3 đến 4 cm. Hành lá các bạn cắt khúc ra luôn. Riêng phần đầu hành thì mình chẻ mỏng thành từng sợi. Cà rốt thì mình cắt lát xéo, dày khoảng từ 2 đến 3 ly ha. Sau đó thái thành những sợi mỏng. Hành tây thì các bạn cắt múi cau nhỏ. Nấm đùi gà thì mình cắt sợi vừa ăn. Nấm mèo thì cũng cắt sợi to một chút để giữ được độ giòn khi ăn. Đậu hũ thì mình mang đi chiên sơ lại cho giòn lớp vỏ bên ngoài, vớt ra và để ráo dầu rồi cắt thành những miếng nhỏ vừa ăn như thế này. Bây giờ mình sẽ đi xào chín phần rau củ này nha. Các bạn cho một ít dầu ăn vào chảo, cho cà rốt vào xào trước, rồi mình nêm thêm một nhúm muối nhỏ để rau củ đậm vị hơn ha. Xào nhanh trên lửa lớn đến khi cà rốt trong lại thì mình trút ra tô riêng. Tương tự các bạn cũng xào nhanh hành tây, nấm, rau chân vịt trên lửa lớn cho vừa chín tới rồi mình để riêng ra khay luôn. Tiếp theo mình đi luộc miến. Các bạn bắt chảo lên bếp, đổ đầy nước và để sợi miến lên màu vàng nâu đẹp mắt, không bị dính thì mình nêm vào nước luộc 1 muỗng canh hắc xì dầu và 1 muỗng canh dầu mè. Đun sôi nước rồi thả miến vào luộc nè. Luộc khoảng 10 phút đến khi miến mềm. Các bạn thử lấy một sợi miến bấm vào. Khi thấy sợi miến đứt ra dễ dàng là mình vớt ra rổ được rồi. Thời gian từng loại miến sẽ khác nhau. Các bạn lưu ý thời gian trụng miến nha. Ngay sau khi miến còn nóng thì mình dùng kéo cắt ngắn lại cho vừa ăn. Sau đó các bạn trộn ngay vào miến từ 2 đến 3 muỗng canh dầu mè. Bước này giúp miến tơi xốp không bị dính vào nhau và thơm nữa các bạn. Mình sẽ pha hỗn hợp nước sốt trộn miến gồm có 6 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh dầu mè, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu. Các bạn khuấy đều hỗn hợp và cuối cùng đừng quên cho vào 1 muỗng canh mè rang nữa nha. Món này cực kỳ tiện lợi vì các bạn có thể chuẩn bị sẵn nguyên liệu, rau củ, miến và nước sốt để trong tủ lạnh. Khi nào gần ăn hoặc là gần vào tiệc thì mình mới mang ra trộn nha. Bây giờ mình dùng một cái thố lớn nè, cho hết phần miến đã luộc vào. Các bạn rưới từ từ 4 muỗng canh nước sốt vào miến và trộn đều cho thấm gia vị. Mình có thể nếm thử và gia giảm lượng sốt tùy theo khẩu vị gia đình ha. Khi miến đã thấm ngon thì mình cho tất cả topping vào, gồm có rau chân vịt nè, nấm đùi gà, nấm mèo, hành tây, cà rốt và đậu hũ chiên. Rưới phần sốt còn lại lên trên và mình trộn đều tay một lần nữa nha. Các bạn cũng có thể dọn riêng nước sốt ra chén. Ai ăn đậm đà hơn thì mình có thể chan thêm lên ha. Món miến trộn chay của mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Giờ chỉ việc dọn ra đĩa và thưởng thức thôi. Trước khi ăn thì các bạn nhớ rắc thêm một chút xíu mè rang lên mặt cho đẹp mắt nha. Sợi miến trong, dai dai, ánh lên màu nâu vàng bóng bẩy, áo đều lớp dầu mè thơm phức. Món ăn là sự kết hợp tuyệt vời giữa vị ngọt tự nhiên của rau củ, vị béo bùi của đậu hũ, độ giòn sần sật của nấm đùi gà, nấm mèo và chút thanh mát từ rau chân vịt. Không cần thịt cá cầu kỳ, chính sự phối hợp nhịp nhàng giữa màu sắc và hương vị mặn ngọt hài hòa đã tạo nên một đĩa miến trộn chay cực kỳ hấp dẫn. Các bạn hãy làm ngay để gia đình mình cùng thưởng thức vào dịp cuối tuần này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình.
Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cách kho đơn giản này sẽ biến nguyên liệu tàu hũ thành món kho hấp dẫn, kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm, có thể sử dụng như món chính của bữa cơm gia đình. Lâu lâu đổi món lạ miệng như vậy, cảm giác ngon hơn thịt cá luôn đó các bạn. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Các bạn có thể sử dụng thêm một ít ớt nếu mà thích vị cay. Mình thì sử dụng ớt khô khoảng 4 đến 5 trái như vậy nè. Hôm nay thì mình sử dụng tàu hũ ki tươi để kho. Loại này được làm từ vắn đậu nành với một ít gia vị ở trong đây rồi nha. Mình cắt đậu ra từng khoanh nè, độ dày thì khoảng 1 cm như thế này là được. Nếu sống ở nước ngoài thì các bạn có thể tìm mua trong các chợ châu Á sẽ có. Còn ở Việt Nam thì mình nghĩ là dễ tìm hơn nha các bạn. Nếu không có đậu giống như mình, các bạn có thể thay thế bằng tàu hũ ki khô, ngâm nở, đậu hũ trắng hoặc là đậu hũ chiên, kho cũng ngon lắm các bạn. Trước khi kho, mình sẽ chiên sơ phần tàu hũ này nha, cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho tàu hũ vào chiên. Mình chiên cho tàu hũ nó săn mặt là được, không cần chiên quá kỹ nha các bạn. Bước chiên này sẽ giúp cho những miếng tàu hũ ki thơm ngon, tàu hũ săn mặt để lát nữa kho sẽ không bị vỡ nha các bạn. Chiên như vậy là được rồi nè. Và mình dùng lại chảo này luôn. Cho thêm một ít dầu. Kế đến là mình sẽ cho nửa muỗng canh hành tím băm vào. Phi lên cho thơm. Cho thêm một ít ớt nè. Ớt thì tùy thích nha các bạn. Nhưng có một ít vào thì nó kích thích vị giác lắm. Khi thấy hành nó săn và thơm là được. Không cần phi quá vàng nha các bạn. Mình tạm tắt bếp và mình pha sốt kho gồm có nè. 1 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng cà phê bột nêm. Bạn nào ăn chay thì mình sử dụng nước mắm chay và bột nêm chay ha. 1 muỗng cà phê đường. Cho thêm một ít bột ngọt. Nếu không dùng bột ngọt thì các bạn không cần cho vào nha. Để tạo màu và độ sánh cho món kho thì mình cho vào nửa muỗng canh nước màu đường và nửa muỗng canh tương ớt. 1/3 muỗng cà phê tiêu. Thêm 100ml nước, khoảng nửa chén đó các bạn. Khuấy đều hỗn hợp. Sau đó thì mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên. Và tiếp tục cho tàu hũ đã chiên vào. Lúc này các bạn giảm lửa nhỏ dưới mức trung bình. Và sau khoảng 1 phút thì các bạn trở mặt để miếng đậu hũ mình được thấm đều sốt kho nha. Sau đó thì mình hạ lửa nhỏ cho nước sôi riu riu thôi. Khi thấy nước sốt kho nó thấm đều vào miếng đậu hũ đó và nước kho nó cạn và nó hơi sánh lại như vậy là được rồi. Mình tắt bếp và rắc hành lá và một ít tiêu nữa cho thơm hết các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món tàu hũ ki kho tiêu thật đơn giản phải không các bạn? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Đậu hũ mềm, mùi thơm và béo đặc trưng của tàu hũ ki tươi, lạ miệng và bắt cơm lắm luôn đó các bạn ơi. Vị rất là vừa ăn, vị cay nhẹ kích thích vị giác không thua gì những món thịt cá đâu nha, mà ăn lại thanh đạm và ít dầu mỡ nữa. Nhà có dưa leo, cà chua hoặc là rau thơm á, các bạn dùng kèm sẽ ngon hơn nữa. Chúc các bạn làm thành công với món tàu hũ ki kho chay để đổi món cho bữa ăn gia đình nha.